Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng tâm đắc viết thế này: trăm triệu hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhầm chỗ. Tất cả người ta từng gặp, không người nào là ngẫu nhiên. Có lẽ đến cuối cùng, ai trong chúng ta cũng chỉ muốn được ở bên cạnh một người bình thường, một người không quá hoàn hảo, không cần phải ở cạnh nhau mỗi lúc, cũng không cần phải hứa hẹn nhiều về tương lai. Một người chỉ cần luôn ngồi bên cạnh mình những lúc mệt mỏi, khó khăn nhưng luôn nhẫn nại, sẵn sàng yêu cả dáng vẻ xấu xí đời thường của ta. Một người có thể lắng nghe tất cả mọi thứ, cũng có thể nói hết mọi thứ với ta. Một người mà luôn cùng ta cố gắng để vun đắp, luôn trân trọng, bao dung và thấu hiểu. Một người bình thường như một chuyện tình dài lâu.